bắt đầu từ hôm nay về phải chuẩn bị lập khấn ấy đi. Hôm 10 tháng 3 nghỉ. Rất nhiều những việc gì đang xem đây, tự nhiên xem nó đoạn clip nó bảo là tâm trạng không tốt là cái gì đó cũng không tốt. Đúng. Đúng không ạ? Về khấn thì mai lập đàn luôn. Thấy không nghỉ? Em sẽ khấn em được cái 2 luôn. Sao phải có nhiều cái không nghe nó hơi phi sở lý. Bỏ công khấn. Thôi cũng được, thôi tùy. Em khấn hay không thì em cũng nghỉ thôi. Có x10 đơn thì em cũng nghỉ thôi. Không, tại vì mày biết cái trường hợp đó xảy ra chứ còn những người là mày sẽ đi làm. Chị lại ăn kẹo sâm à? Chị thích kẹo sâm đến vậy sao? Chị thích cho mọi người gửi kẹo sâm, nhất là cái hạt Chê. Chê tu. về cái hạt ngon ghét nên là chị ăn cũng bỏ ghét. Em cũng ghét. Chị ăn cho em bỏ ghét. Hôm 10 tháng 3 này, ví dụ nhá, cái công ty nào mà nghỉ thứ bảy. Vâng, rồi mình vừa Thì, tô xong bức tranh đăng cái ký hải đăng internet đóng cả nhà và xem video tô tranh của mình. Thì cô nói chào là và cô hẹn thích gặp xấu. lại ở clip tô tranh tiếp theo. Và nếu mọi người thích những video tô tranh của mình thì mọi người nhấn like, subscribe cho kênh của mình nhé. Bây giờ mình xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở clip tô tranh tiếp theo. Thực ra là chỗ nào mà có tham công tiếp việc nó mất đi làm, nhưng mà xin lỗi mọi người, chào mọi người đã đến với kênh tô tranh của mình cả nhà cùng Như công ty chồng em là bắt làm bù nhà đấy. mọi người đặt mình đó xem và mình sẽ tô bức tranh này của công ty nào mà được hay là ấy thì khác. Thì mình vừa cùng cả nhà tô xong bức tranh hai bạn đang leo đúng như này, có một cả nhà theo dõi video tô tranh của mình. Xin chào các bạn. Xin chào nhà, hôm nay chúng ta cùng một tô bức tranh hai chiếc kẹp hình trái tim và sau đây là một tô bức tranh này của mình nhé. Thế là thành xong bức tranh rồi. Cảm ơn mọi người đã xem video nhé.